Ôi sao đấy anh? Rồi thằng em của em nó bù nhầm cám của anh. Anh tạo điều kiện cho bọn em. Không làm nữa. Ui trời ơi em ơi, sao em làm thế này? Đây là cắm cơ mà em. Chân thế nào rồi, đỡ chưa? Đỡ rồi, anh vào uống nước. Anh có mua được quả dưa này. Ngon đấy, em cảm ơn nhé. Cảm ơn. Đi thôi em ơi. Ông chủ này hơi khó tính đấy, nên là em làm gì cũng để ý một chút nhá. Vâng, Anh làm gì thì cứ làm theo thôi. vâng, vâng. Anh Phú ơi, có gì thì anh bảo hai anh em bọn em làm nhá. Thì công việc thì nó gì là ấy thôi. Cho gà ăn với là dọn dẹp cái chuồng cho anh thôi. Công việc hàng ngày của anh em mình là đảo trấu này, xong rồi cho nước này, xong rồi đổ cám vào các cái máng này, Vâng. cho các con gà nó ăn. Vâng. Thì anh đi lấy nước cho gà nhé, vào đi. Vào lán nghỉ tí đấy em ơi. Vâng.
Đây anh mua bánh mì nhá. Vâng. Sứa đây rồi. Đậu đây. Làm tí bánh đi. Bánh này chấm sữa này. Đấy. Anh mở. Thôi bây giờ lại đi ra làm thôi em ạ. Vâng. Mấy chỗ hết cám đi em lấy cám cho vào cho. Cám ở đâu anh? Tại đặt bên kia rồi. Ui giời ơi em ơi. Sao em làm thế này? Đây là cắm cơ mà em. Làm ăn này chết anh đấy. Anh đầu tư bao nhiêu tiền ở đây mà em làm thế này thì anh giải em công như thế này thì chết anh. Em đợi cái tưởng. Giờ cắm này là cắm gà đây. Ôi sao đấy anh? Rồi thằng em của em nó đổ nhầm cám của anh. Thế em bảo nhắc nhở thế nào nhá. Lần sau là thế này là anh là không có ưng gì đâu. Anh Rồi. Đi sang đây anh chỉ cho. Nhầm cám là chỗ này là. Đây nhá, đây là cái 511F. Này là cám lợn. Còn cám gà là bao bên này các bạn. Vâng. Đấy, nó hai bao khác hoàn toàn nhau mà. Thế bây giờ đúng đây là bao cám cho gà đúng không? Để em mang đi em đổ. Thế bây giờ phải bao này cho gà không anh? Để mang Đúng rồi, bao này là bao cho gà nhá. Bao này bao cho lợn, nhớ đấy. anh ơi, cái nước nó chảy như thế này được chưa anh? Đấy chưa nào? Mình có thể điều tiết bạn với cả để ý từ lúc nước nó hết dốc rồi. Coi cái này. đây ai thằng em vào đây đi. Dạ vâng. Trong này đi. Này anh những nói tóm lại nói ngắn gọn này cho hai em hiểu này. Thì cũng là công việc thì anh giao cho chú rồi. Vâng. Thì là anh giải 300 một ngày. Nhưng Vâng. mà thằng em nó chú bảo không rõ ràng nên làm việc không đúng ý của anh. Vâng. Thì là cũng sai cám, nhầm cám. Thì thằng em anh giả 300 nhưng anh phạt chú là anh chỉ gửi cho chú 200 thôi. Đấy, còn cả chú nữa. Anh thông cảm. Được rồi, đây anh gửi cho chú. Dạ vâng. Em cảm ơn. Mà anh cũng chỉ thuê hai chú ngày hôm nay rồi. Ôi, Còn thế ngày mai không phải đến à? ngày mai không phải đến nữa, để anh mượn người khác thôi. Ôi. Hai chú không làm được việc đâu. Nhìn thư sinh này không làm được việc đâu, không làm được anh không thuê nữa đâu mai. Anh tạo điều kiện cho anh. Không làm nữa. Rồi hai chú xem sắp đồ mà nghỉ luôn ngày hôm nay thôi. Vâng, thôi em chào anh. Đi về thôi em.
Vâng. Hôm nay ngày đầu tiên đi làm thấy thế nào em, mệt không? Cũng hơi mệt anh ạ, nhưng mà vừa nãy em đổ nhầm cám của ông chủ nên là cũng hơi áy náy. Thôi ông ấy có tính ông chửi một tí thôi mà xong là thôi em à. Thế em định mua gì mà đi chợ? Hôm nay em định lên mua ít đồ anh ạ. À, anh cũng tiện lên chợ thì thôi hai em cùng đi. Dạ vâng, anh cho em đi cùng thôi. Anh đi nhanh nhanh nhất tí về em còn sang chơi Lan Anh. Nó thì sao đấy? Nó bị vừa bị gãy chân anh ạ. Để anh đi nhanh tí. Vâng. Cô ơi, bao tiền một nải chuối? Anh ơi, có quả gì man mát để em mua làm quà cho Lan Anh không anh nhỉ? Xuống quầy hoa quả này xem có quả gì không? Vâng, anh cho em xuống quầy để em xem có quả gì. Mua dưa hấu được. Dưa vàng. Đâu đấy em? Anh ơi cho em 3 tiền. Nhốc vậy. Theo ra trong câu ấy không giống người liên lạc chút nào, nhưng lại rất giống quy định. Lan Anh ơi,
Lan Anh, đuổi chó anh với. Anh Sơn à, em đây. Chân thế nào rồi, đỡ chưa? Đỡ rồi, anh vào uống nước. Anh có mua được quả dưa ấy. Ngon đấy, em cảm ơn nhé. Cảm ơn. Anh mua không? Anh xin. Hôm nọ làm sao mà bị gãy chân này? Em trèo lên cây hái mấy quả sấu nên nó mới ngã. Thế là nó bị gãy ấy không? Nặng lắm không? Không, cũng nhẹ thôi anh, mấy hôm khỏi mà. Thôi cố gắng. Cái chân thì bao lâu nó khỏi? Chắc khoảng tháng anh ạ. Một tháng à? Thế thì cũng khỏi nhanh. Vâng, mình chịu khó kiêng cữ cho nó nhanh lành. Thế thì chịu khó kiêng vào cho nó khỏi nhanh. Vâng. Thôi tối rồi, em nghỉ đi. Anh cũng phải đi về anh nấu nướng này. Thế em chào anh nhé, em cảm ơn nhé. Xin em về đấy. Thế luôn. Con đi ra đấy. Đây à? Theo lối siêu xưa. Để cho bạn thấy. Cái này còn loại A, loại B mà. Như kiểu gắt. Xiên này. Mới ông nào thì có đem kiểm điểm đấy. Đừng cho thương lắm. Tại vùng quê có một sự kiện. Đấy, đây là vị bắt đầu của Trung Quốc. Tại vùng quê có một sự kiện. Mấy nữa.
Đây con tao là không đã. Hả? Đây con tao là không đã. Có, đâu phải. Bây giờ con môi đi về gì? Hôm nay uống nước bớt hầm. Chớ mai chẳng tiền quá. Quay xéo bạc tiền lên nha. Quay thầy con tiền. Quay nhờ đi thôi, chẳng phải quay thì nó học em lại. Làm một viên. Đây là cứa con tay nha. Chiều sao an toàn đối tiết nó ra lên đi 15 chứ để vào tủ thì sợ nó đầy gấp Vết này, phải nhận tiền cao. Thế này cho ba nhá. lúc đây lý quá lớn nó trắng sườn đồi. Quay phim nữa. Đấy, rửa sạch rồi nhưng mà rửa đi chấm à. Không hề nữa bảo là đám cưới quê tôi. Đấy mà chả cá. Lấy củ 15 củ. cái thang két của nó là cái gì? Nhìn xem làm gì đâu mà bẩn.
Mày đi xếp tiền nó. Đây, Có này kia. Hai này. Đúng rồi, chú em nhỉ. Cô trả này, cho trả chưa ạ? Cho trả cho bò cho hành chơi luôn. Quay đám được. Hả? Cá nữa thôi, cá nữa thôi. Thì nữa là bảo các Bọc luôn này. Cá đây bọc luôn này. Xong này cho cá nó xong nha. Để cho các cụ ăn đi rồi Chưa có này. quay chạy họ không thay đấy. Phải quay đàng hoàng chứ. Người cũng không quay nữa. Từng người đưa thì ngại. Ôi. Tay lên cao, đưa tay lên cao. Hey. Lên luôn. Cơn đau tim em cưới anh chẳng quyết tàn. Nha, nó nghiêng đầu đưa cháu nào. Rồi, 1, 2, 3. Lại cả nữa nha. Rồi thẳng lưng lên tí cho cháu nhá. Đây quần cháu nhá. Ông nhà nha. 1, 2, 3. Đích nhìn bố nào. Vâng, quý vị thân mến, xin hân hoan nồng nhiệt chào đón sự hiện diện của cư
gia của gia đình họ nhà trai. Và ngay lúc ở đây, xin được trân trọng kính mời các cụ ông, các bà, chúng ta sẽ cùng nhanh chân di chuyển, ổn định âm. Và ngay lúc ở đây, xin được trân trọng trình diễn lễ ăn hỏi của cô dâu Ngọc Bích, sánh duyên cùng chú rể Xuân Đại trong buổi sáng ngày hôm nay. Lấy chồng xa nghe. Nhà mình chào chị cháu nhá. Rồi nhà mình thẳng với cháu nhá. 1, 2, 3 lại nha. Ok được. Tất cả quý vị, chúng ta đã được lắng nghe những lời của vị chủ đoàn có đoàn họ nhà trai cũng như lời đáp từ của vị chủ đoàn có đoàn họ nhà gái. Và một lần nữa thay mặt Để đưa hoa của dâu em nha. Rồi. Con xin kiểu ảnh gia đình này. Gái ạ. Mình ngồi sách với các tháng không nhớ lên này. Bé quý lên, bé quý lên. Đi này cho lên rồi mà đấy. Đi này nào. Sắp xếp bố trí mọi vị trí ngồi thích hợp để hôm nay mỗi thành viên của gia đình cũng như những người bạn, những người đồng nghiệp của cô dâu chú rể về dự hội. Tôi là trưởng đoàn của họ nhà gái và xin có lời cảm ơn tới tất cả và cũng được sự nhất trí của đôi bên hai họ. Là khoảnh khắc mà cô dâu chú rể họ sẽ tạo nên dấu mốc quan trọng nhất của cuộc đời, dấu mốc mà họ chính thức cùng nhau nên vợ thành.